Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện tổng tài ngọt sùng, có tiêu đề là Từ kẻ thù thành người yêu, tác giả Trần Trần. Sau khi mất trí nhớ, Tô Tiểu Mộc nhầm tưởng Thẩm Tu, đối thủ một mất một còn từ quá khứ của cô, là tên Sở Khanh đã phản bội mình. Từ đó, cô lập ra kế hoạch trả thù với đầy sự quyết tâm. Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện kế hoạch, hàng loạt tình huống éo le bất ngờ xảy ra, khiến cô dần nhận ra sự thật đằng sau mọi chuyện và tình cảm chân thành của Thẩm Tu. Từ những hiểu lầm, mâu thuẫn, cả hai cuối cùng lại tìm thấy tình yêu và đến với nhau trong sự hạnh phúc. Chương 1, kế hoạch trả thù ông xã, Sở Khanh. Ông xã, tôi nhào vào ngực người đàn ông trước mặt, ra sức xoa xoa như một đứa trẻ được chiều chuộng. Hù hù, tôi mất trí nhớ, mà khốn nạn thay, lại chỉ mất một phần trí nhớ. Ví dụ như, tôi chỉ nhớ rõ là mình đi đánh ghen, nhưng lại không nhớ nổi mặt mũi tên Sở Khanh kia. Chắc chắn người đàn ông trước mắt này là kẻ khốn đó. Không sai vào đâu được. Hừ, không phải muốn cùng kia, như chim liền cánh, như cây liền cành sao? Tôi sẽ không bao giờ để anh ta được như ý, đau quá. Tôi uất ức vuốt cái gáy đau buốt. Cô y tá đang bận rộn bên giường bệnh kế bên vội vàng chạy tới, ngăn tôi lại. Đừng chạm vào đấy, mới vừa băng bó xong mà. Đúng là xui xẻo, mở mắt ra thì đã ở bệnh viện, mùi thuốc sát trùng nồng nặc xộc đầy vào mũi khiến tôi khó chịu. Chị y tá, ai đưa tôi vào đây vậy ạ? Một người đàn ông rất đẹp trai. Tôi siết chặt bàn tay, nắm lấy tấm ga trải giường đang nhăn nhúm. Nhớ lại, sáng nay tôi đang ngồi trong văn phòng, chỉnh sửa bản thảo, thì bất ngờ nhận được một tin nhắn từ số máy lạ. Nội dung vô cùng ngắn gọn và dễ hiểu. Khách sạn Đông Lai, phòng 2208. Bát gian, ký ức cuối cùng còn sót lại trong đầu tôi là hình ảnh một người đàn ông trách mắng, một cô gái ôm mặt khóc lóc, né trái né phải. Rồi, không còn gì nữa. Đến khi mở mắt ra, tôi đã nằm trong bệnh viện. Tôi nhíu mày, sao lại không thể nhớ nổi cảnh mình đánh ghen kia? Thậm chí, ngay cả khuôn mặt của tên khốn Sở Khanh cũng không còn rõ nét trong đầu. Dùng sức quá mạnh, đầu lại càng đau nhức. Cô y tá nhìn tôi, ánh mắt đầy thương cảm, đừng buồn, chỉ là một tên ngoại tình khốn kiếp thôi mà. Cóc ba chân mới khó kiếm, đàn ông hai chân thì đầy. Chị gái, chị rất hiểu chuyện. Thực ra, tôi không đau khổ đâu, thật đấy. Tôi chỉ bực mình vì không nhớ được gì thôi. Chưa kịp hỏi thêm, chị y tá hiểu chuyện đã nhìn thẳng vào tôi mà tiếp lời. Mà này, người đàn ông hai chân đó, đẹp trai hơn cả 10 vạn điểm cơ đấy. Đúng lúc này, cửa phòng bệnh bật mở, ngẩng đầu lên nhìn, tim tôi đập nhanh hơn hẳn ban nãy. Tôi nghèo từ rồi, trong đầu chỉ nhảy ra được một câu. Đệch, đẹp trai thật. Người đàn ông ấy đứng đó, vóc dáng cao lớn, phong thái đầy cao quý, khiến cả căn phòng bệnh bình dân này bỗng chốc trở nên nhỏ bé. Tỉnh rồi à, anh ta biết tôi. Người đàn ông đi đến, tay đặt lên vai tôi, giọng lành lạnh, đôi mắt sâu thẳm lấp ló một chút khó chịu. Tô Tiểu Mộc, giỏi nhỉ, còn dám đi đánh ghen, lại còn. Người đàn ông chưa nói hết câu, tôi đã thét lên chói tai. Tô Tiểu Mộc, em sao vậy? Đầu tôi ong ong, trong ký ức hỗn loạn, hình ảnh hiện ra mờ mịt, một người đàn ông che chắn cho người phụ nữ phía sau. Giọng quát lớn vang lên, Tô Tiểu Mộc, cô giỏi lắm, dám đi đánh ghen. Gã này chính là người đã đưa tôi đến bệnh viện. Hắn chính là tên đàn ông hai chân 10 vạn điểm, một tên Sở Khanh đáng chết. Mẹ kiếp, anh ngoại tình mà còn dám lên mặt dạy bảo tôi sao? Cho anh mặt mũi ư? Đừng hòng, Tô Tiểu Mộc, nói gì đi chứ? Giọng điệu anh ta đã trở nên gấp gáp. Ông xã, tôi nhào vào lòng người đàn ông này, tay xoa xoa ngực anh, bắt đầu khóc thút thít. Đắc chí, đúng vậy, tôi mất trí nhớ, nhưng điều đó chẳng ảnh hưởng đến việc tôi trả thù tên Sở Khanh này. Có lẽ cô kia đang chờ lên ngôi chính thất à? Cứ mơ đi, tôi sẽ không để cho cô ta toại nguyện đâu. Người đàn ông cứng đờ, để mặc tôi ôm lấy ngực anh. Dù cách một lớp áo sơ mi mỏng, tôi vẫn cảm nhận rõ ràng cơ bắp của anh đang căng cứng. Ôi trời, chột dạ, muộn rồi, còn muốn làm chim liền cánh với hồ ly tinh sao? Mơ đi cưng, ông xã, em sợ lắm, em muốn về nhà, không bao giờ xa nhau nữa. Chúng ta đã hứa, sẽ mãi là điều ngọt ngào của nhau mà. Giọng tôi mềm mại, dịu dàng, đôi tay nhỏ bé, ôm càng chặt hơn, vùi mặt vào lồng ngực anh. Mẹ kiếp, tên khốn cặn bã này, lại có mùi hương rất dễ chịu, xúc cảm khi ôm cũng tốt. Nhưng tốt thì sao chứ, ngoại tình là ngoại tình. Đừng viển vông nữa. Có lẽ anh ta đã kịp phản ứng lại, bàn tay to lớn của anh khẽ đẩy tôi ra.
kéo tôi khỏi lồng ngực anh. Tô Tiểu Mộc, em có chắc là mình biết tôi là ai không? Dĩ nhiên là biết, đồ Sở Khanh. Tôi tiếp tục giả vờ đáng thương, yếu đuối, ông xã. Anh sao vậy? Anh không nhận ra cục cưng của anh sao? Đôi mắt của người đàn ông hiện lên một cảm xúc mà tôi không hiểu nổi. Anh ta nói chậm rãi, nghiêm túc, tôi là Thẩm Tu. Vẫn không nhớ ra. Dạ, ông xã, em nhớ kỹ rồi, anh là Thẩm Tu, là chồng yêu của em. Thẩm Tu từ văn phòng bác sĩ trưởng khoa bước ra, anh vươn tay kéo tôi, ôm vào lòng thật chặt, như thể vừa tìm lại được một báu vật đã đánh mất. Diễn còn hay hơn cả tôi, không thể thua được. Ông xã, sao vậy? Bác sĩ nói gì với anh? Khóe môi Thẩm Tu khẽ nhếch lên, bác sĩ bảo em cần nghỉ ngơi thật tốt, bà xã. Ông xã sẽ đưa em về nhà. Sao tự nhiên tôi cảm thấy có gì đó không ổn nhỉ? Trên đường về, tôi nhận được cuộc gọi từ con bạn nối khố. Điều kỳ lạ là tôi nhớ bạn mình nhưng lại chẳng thể nhớ nổi. Tên khốn Sở Khanh kia. Liếc sang Thẩm Tu, tôi bắt máy. Gái cưng, tình hình sao rồi? Tên khốn với con hồ ly tinh đâu? Tên khốn đang ở cạnh tôi, còn hồ ly tinh chắc là đã về hang. Tôi cau mày, mày biết à? Tao nhìn thấy tên đó, thuê phòng với con hồ ly tinh. Định đi cùng mày nhưng mẹ kiếp, túi xách tao bị trộm mất. Đành phải mượn điện thoại người khác, nhắn tin cho mày. Tao vừa ra khỏi đồn cảnh sát là gọi ngay cho mày đây. Thì ra là vậy, yên tâm, tao không sao đâu, tao đang cùng Thẩm Tu về nhà. Bạn thân tôi im lặng một lúc lâu, dường như không tin vào tai mình. Chết tiệt, mày về nhà, cùng với ai cơ? Giọng nó đột ngột tăng cao mấy tông, trong không gian yên tĩnh của xe, âm thanh vang lên rõ mồn một. Khóe mắt tôi liếc thấy Thẩm Tu nhíu mày, có vẻ như anh ta cũng nghe được. Tôi biết bạn mình đang rất giận, vội lên tiếng trước khi nó kịp phản ứng mạnh hơn. Tao sẽ kể mày nghe sau, giờ cúp máy đã nhé. Kiều Hà có ý kiến với tôi à? Giọng Thẩm Tu trầm thấp vang lên, ẩn chứa sự nghi hoặc xen lẫn tò mò. Tôi an tâm khi nghe câu hỏi đó. Anh ta biết cả Kiều Hà, chứng tỏ đây chính xác là tên Sở Khanh rồi, không chạy đi đâu được. Có ý kiến hay không? Tự anh trong lòng không hiểu rõ sao? Tôi thầm trợn trắng mắt, rồi nhân lúc xe dừng đèn đỏ, tôi chồm qua ôm cánh tay Thẩm Tu, giọng ngọt ngào nũng nịu, đâu có, ông xã em ưu tú thế mà. Hiển nhiên, lời nói của tôi làm Thẩm Tu hài lòng. Anh quay đầu sang nhìn tôi, gương mặt thanh tú hiện lên vẻ dịu dàng khi ánh sáng từ cửa sổ xe chiếu vào. Đôi mắt anh ta thật sự quyến rũ, khiến tôi phải vội rời tầm mắt. Nhưng cằm tôi lại bị anh giữ lại, không cho né tránh. Cục cưng nhỏ của anh miệng ngọt quá. Gương mặt Thẩm Tu dần phóng to trước mắt tôi, hơi thở nóng rực của anh phả vào da mặt, làm tim tôi đập loạn nhịp. Bắt cá hai tay mà còn rất hiểu chuyện. Ban ngày thì triền miên với hồ ly tinh, giờ lại muốn lợi dụng tôi sao? Không khí trong xe càng lúc càng trở nên mờ ám, nhìn thấy đôi môi mỏng tuyệt đẹp của anh sắp áp sát vào tôi. Tôi vội giả vờ thẹn thùng, né tránh ra sau. Ông xã, đèn xanh rồi kìa. Tôi có thể thấy khóe mắt Thẩm Tu giật giật. Đàn ông đúng là đàn ông. Trên quãng đường còn lại, tôi vừa làm nũng, vừa tinh nghịch trêu chọc anh. Đôi mắt Thẩm Tu đã đỏ ngầu lên vì bị kích thích, nhưng tôi vẫn tỏ ra vô tội. Cứ để anh ta tự dập tắt lửa lòng, rồi sau đó tôi sẽ tiếp tục cuộc chiến. Nước ấm nấu ếch xanh, tôi quyết tâm từ từ nấu chín tên Sở Khanh này. Chương 2, trận chiến trong bếp. Chiếc xe sang trọng rẽ vào một khu nhà xa hoa. Nhìn qua vị trí và kiến trúc bên ngoài, tôi đủ biết người sống ở đây hoặc là giàu có, hoặc là quyền thế. Sở Khanh giàu ư? Tôi nhíu mày, nhưng vẫn không nhớ ra thêm chi tiết nào. Dù có giàu đến đâu, hắn vẫn chỉ là một tên cặn bã. Thẩm Tu nắm lấy tay tôi, lòng bàn tay anh ướt đẫm mồ hôi. Chậc, đoạn đường vừa rồi hẳn là khiến anh ta nghẹn ngào khó chịu lắm chứ gì. Tâm trạng tôi cực kỳ vui vẻ mỗi khi trêu đùa được Sở Khanh, thế nên tôi ngoan ngoãn để anh dắt lên lầu. Khi đến cửa, Thẩm Tu cố ý nhập mật khẩu cho tôi thấy 0823, sinh nhật của tôi. Nhà rộng rãi nhưng thiếu hơi người, toàn bộ không gian được bài trí với tông màu lạnh lẽo, đập vào mắt chỉ toàn là trắng và đen. Sao tôi lại có cảm giác đây là lần đầu tiên đến nơi này nhỉ? Hiểu rồi, thỏ khôn có 3 hang mà. Bà xã, đây là nhà của chúng ta. Tôi giật mình vì không biết Thẩm Tu đã đứng sau lưng mình từ lúc nào. Cảm nhận rõ hơi nóng từ cơ thể anh truyền qua lớp quần áo. Khóe miệng tôi khẽ giật, quay người vòng tay ôm cổ anh, giọng điệu nũng nịu. Ôi, ông xã, anh tốt quá. Mà anh có đói không? Để em vào bếp nấu gì đó cho anh ăn nhé. Trong mắt Thẩm Tu ánh lên một tia nhìn khó hiểu, giọng anh thấp trầm. Em nấu sao?
Tôi gật đầu lia lịa, đúng vậy, tôi sẽ nấu, tôi sẽ làm ngay. Vừa lúc đó, điện thoại Thẩm Tu vang lên, anh liếc nhìn màn hình rồi nói, bà xã, anh vào phòng làm việc một lát. Đừng để mệt nhé. Trước khi đi, anh còn liếc mắt nhìn tôi đầy ẩn ý, nhưng tôi mặc kệ. Tôi mở cửa nhà bếp, không một hạt bụi bám, sàn nhà sạch đến mức có thể phản chiếu hình bóng tôi rõ ràng. Nguyên liệu nấu ăn được sắp xếp ngăn nắp trong tủ lạnh. Ngoài mong đợi của tôi đấy. Tôi lấy ra vài nguyên liệu đặt lên bàn. Nấu nướng không phải vấn đề chính, mục đích cuối cùng của tôi là biến cái bếp sạch sẽ này thành một đống hỗn độn, không còn nhận ra được nữa. Tay nghề của tôi, tên Sở Khanh này không xứng đáng hưởng đâu. Vén tay áo lên, tôi bắt đầu hành động ngay. Nửa giờ sau, tôi đứng giữa nhà bếp, đã trở nên lộn xộn, kiễng chân nhìn cái chảo đang đen kịt. Chiếc sạn chạm vào chảo chỉ toàn là những mảnh vụn đen trôi nổi lên. Cái nồi dầu đang sôi sùng sục, chỉ chờ tôi thả thức ăn vào là bắn tung tóe khắp nơi. Quá vất vả, để trở thành sát thủ nhà bếp đúng là một nghệ thuật, không phải ai cũng dễ dàng học được. Ngay khi tôi chuẩn bị thả thức ăn vào chảo rồi nhanh chóng rút lui, một giọng nói trầm thấp từ phía sau vang lên, vợ à, em có cần anh giúp không? Tay tôi trượt đi, toàn bộ thức ăn trên tay rơi thẳng vào chảo dầu. Ôi trời ơi, chuyện xảy ra quá đột ngột, tôi không kịp phản ứng. Đứng đờ ra như cây gỗ cho đến khi có một lực mạnh kéo tôi vào lòng, tránh khỏi những tia dầu nóng bắn vào người. Tiếng dầu nổ lép bép vẫn còn vang vọng một lúc lâu mới tắt hẳn. Thẩm Tu buông tôi ra, rồi đi thẳng đến bếp, tắt lửa. Áo sơ mi trắng của anh bị dầu bắn tung tóe, nhìn qua đã thấy rõ mảng áo bị hỏng nặng. Tôi cắn môi, tự nhủ không được mềm lòng. Tên Sở Khanh này xứng đáng bị trời đánh lắm. Nhìn quanh nhà bếp, quả thật khung cảnh thảm không nỡ nhìn. Đồ đạc lộn xộn khắp nơi, các nồi chảo đầy những thứ không rõ hình dạng, nền nhà dính đầy dầu, mấy giọt dầu còn đang ngoằn ngoèo chảy xuống. Trong bồn nước, vỏ trái cây và rau quả nổi lềnh bềnh, bàn bếp giờ là một mớ hỗn độn. Tôi cúi đầu, sợ rằng Thẩm Tu sẽ nhìn thấy, khóe miệng tôi đang nhếch lên đầy đắc ý trước kiệt tác của mình. Tôi chờ đợi anh ta, không chịu nổi, mà đề nghị chia tay. Kết quả, không, Thẩm Tu dắt tôi ra khỏi bếp, cho tôi ngồi lên ghế sofa, nói với giọng điềm tĩnh, nghỉ ngơi đi, để anh dọn dẹp. Tôi ngồi im lặng nghe tiếng động trong bếp, tôi không khỏi ngạc nhiên nhìn sang. Thẩm Tu đã sắn tay áo, để lộ đôi cánh tay rắn chắc, đang cúi người, dọn dẹp mớ bừa bộn. Phong thái của anh thật không hợp với cảnh tượng hỗn loạn này. Chỉ sau 20 phút, bếp đã sạch sẽ trở lại, duy nhất thùng rác đầy ắp là bằng chứng duy nhất cho sự tàn phá vừa rồi. Khi Thẩm Tu ném túi rác ra ngoài và quay lại, trên tay anh đã có thêm một túi đồ đóng gói tinh xảo. Logo trên túi là của một nhà hàng danh tiếng. Chính xác thì vấn đề nằm ở đâu? Tại sao Thẩm Tu không nói chia tay tôi dù tôi đã phá tan nhà anh? Trong trí nhớ, tính cách của gã Sở Khanh này không tốt như vậy cơ mà. Tôi buồn bực, bà xã, lại đây ăn cơm. Bên bàn ăn, Thẩm Tu đã lấy những món ăn từ túi ra, bày trên bàn. Tôi ngửi thấy mùi thơm phức lan tỏa khắp phòng. Hiểu rồi, anh ta sợ bị người khác đàm tiếu, nên mới giả vờ tử tế với tôi đây mà. Thức ăn thơm ngon, tôi càng ăn càng nhiều. Kết thúc bữa ăn, tất cả đống rác rưởi đều do Thẩm Tu dọn dẹp. Nhìn anh, tôi không thể tin được rằng vài giờ trước anh còn ngoại tình. Đúng là diễn sâu thật. Ăn no rồi, tôi lại có sức để tiếp tục trò chơi. Ông xã, em muốn đi tắm. Tôi thấy Thẩm Tu hơi ngẩn ra, mắt anh đột ngột tối lại. Tôi nhào tới kéo tay anh, uốn éo giọng nũng nịu. Ông xã, người ta không có quần áo thay, giờ phải làm sao đây? Tiểu tiên nữ sao có thể để trần được? Hơi thở của Thẩm Tu rõ ràng đang rối loạn. Anh đi mua cho em. Thấy Thẩm Tu định đứng dậy, tôi vội ngăn lại. Muộn rồi mà, ngày mai mua cũng được. Đêm nay em mặc áo sơ mi của anh. Đúng như tôi dự đoán, trái cổ Thẩm Tu khẽ trượt lên xuống vài lần. Thấy anh còn chần chừ, tôi ép ra mấy giọt nước mắt. Ông xã, anh không muốn cho em mặc đồ của anh sao? Hay là anh định để dành cho người phụ nữ khác? Tôi chưa kịp nói hết câu, bàn tay to lớn của Thẩm Tu đã bịt kín miệng tôi. Tô Tiểu Mục, giọng anh nghiến răng, không còn vẻ bình tĩnh như trong bệnh viện. Thậm chí, trong đó còn ẩn chứa sự nhẫn nhịn. Tôi chỉ còn cách ú ớ. Cuối cùng, Thẩm Tu đỏ mặt, quay vào phòng ngủ và mang ra một chiếc áo sơ mi đen. Anh ném nó lên người tôi rồi rít qua kẽ răng, đi tắm đi, sau đó quay người vào phòng làm việc. Lách cách, khóa cửa rồi, ngại ngùng đến thế cơ à? Tôi đứng ở cửa phòng làm việc, gõ nhẹ, ông xã, đầu em còn đang băng bó, không được dính nước đâu. Không có phản ứng, tôi đảo mắt, tiếp tục, ông xã à, anh không thương cục cưng nhỏ của anh sao? Anh không quan tâm em à?
Cửa đột ngột bật mở, tôi chưa kịp phản ứng thì đã bị kéo mạnh, dán chặt vào tường. Tô Tiểu Mộc, đừng chọc anh nữa, anh ta nóng người thật rồi. Chỉ cần vài câu mà đã khiến anh rối loạn thế này, sao có thể không ngoại tình được chứ? Ông xã, tôi kéo dài giọng, nũng nịu, đôi mắt Thẩm Tu tối sầm lại, cúi người đè sát xuống. Nhưng tôi đâu để anh thực hiện ý đồ, nhanh chóng né tránh. Tuy nhiên, Thẩm Tu đã nhận ra ý định của tôi, anh chen chân vào, giữ chặt eo tôi. Hai mắt tôi tối sầm, khóe môi Thẩm Tu khẽ giật, anh cúi xuống sát tay tôi, giọng trầm ấm vang lên, bà xã, tối nay em vui chưa? Nhà bếp không đủ để em trổ tài sao? Anh còn một phòng chứa đồ, toàn những thứ không dưới 6 con số. Lúc này, tôi cảm thấy như bị đánh bại hoàn toàn. Chạy trốn vào nhà tắm, tôi tựa vào chiếc bồn rửa mặt, thở hổn hển. Sở Khanh này, thông minh quá. Chương 3, trò chơi tình ái. Lần này thất bại, tôi đành ngoan ngoãn hơn sau khi tắm rửa. Dưới lớp áo sơ mi rộng thùng thình của Thẩm Tu, tôi còn quấn thêm chiếc khăn tắm. Cửa phòng làm việc vẫn để mở, tôi lặng lẽ thò đầu vào quan sát, không có ai. Sau khi cúi đầu kiểm tra kỹ lưỡng chiếc khăn tắm, đảm bảo nó sẽ không rơi xuống, tôi bắt đầu tìm kiếm anh. Đi tới cửa một gian phòng ngủ khác, cửa mở ửng, Thẩm Tu đang bận rộn trải giường. Nhìn chiếc giường lớn kia, tôi không dám tiến đến trêu ghẹo nữa. Quá nguy hiểm, nếu Thẩm Tu không nhịn được mà ném thẳng tôi xuống đó, tôi kêu trời cũng không thấu. Có lẽ nghe thấy tiếng động, Thẩm Tu ngẩng đầu, ánh mắt chúng tôi gặp nhau. Tôi thầm thở phào nhẹ nhõm, may mà chưa dại dột tiến đến. Đôi mắt sâu thẳm của Thẩm Tu như cuồn cuộn sóng nhiệt. Anh đi về phía tôi, khiến tôi lúng túng lùi lại vài bước. Thẩm Tu dừng chân, đưa tay khẽ vén phần tóc rơi trên trán tôi, dịu dàng gạt ra sau tai. Khuya rồi, em nghỉ ngơi sớm đi. Chỉ nói một câu đơn giản, Thẩm Tu quay lưng bước ra, không quên đóng cửa giúp tôi. Mấy giây sau, khi chắc chắn tiếng bước chân bên ngoài đã hoàn toàn biến mất, tôi mới tiến lại khóa trái cửa. Đêm dài mà, an toàn là trên hết. Nằm trên chiếc giường lớn mềm mại, đầu óc tôi, sau một ngày tính toán đủ loại kế sách, cuối cùng cũng có thể thả lòng. Nhìn quanh một vòng, tôi nhận ra đây chính là phòng ngủ chính của Thẩm Tu. Ngoài ban công lớn, còn có cả nhà vệ sinh riêng. Khắp phòng, vẫn vương vất hương thơm nhẹ nhẹ của anh, dễ chịu lắm. Trời vừa sáng, đồng hồ sinh học của tôi đã kêu vang. Dù mất trí nhớ, thói quen thức dậy sớm, không vì thế mà thay đổi. Tôi đứng dậy bước ra phòng khách, nhìn quanh căn nhà rộng lớn, trống rỗng, chỉ còn lại mình tôi. Ông xã, tôi gọi, không ai trả lời. Thẩm Tu vẫn không có tiếng đáp lại. Đệch, tên khốn này chắc chắn nhân lúc tôi ngủ đã ra ngoài tìm hồ ly tinh kia. CMN, thật không biết đề phòng là gì mà. Mang theo tâm trạng thất bại, tôi đứng ngơ ngác trong phòng khách. Đột nhiên cửa mở, Tô Tiểu Mộc, sao em dậy sớm vậy? Thẩm Tu đứng ngay cửa, tôi phản xạ nhào tới, như một chú mèo nhỏ, tìm kiếm sự an toàn. Hai chiếc túi lớn Thẩm Tu mang theo, rơi xuống đất. Hù, ông xã, em dậy mà không thấy anh đâu. Em tưởng anh không cần em nữa. Tôi vừa khóc vừa làm nửa thật nửa giả, nước mắt nước mũi, lau hết lên chiếc áo sơ mi nhìn là biết đắt tiền của Thẩm Tu. Thẩm Tu luống cuống, vội vã dỗ dành, ở đây không có đồ dùng cá nhân của em, anh ra ngoài mua một ít. Tôi ngẩng đầu lên, lúc này mới nhìn thấy các đồ dùng cá nhân như khăn tắm, bàn chải đánh răng, cùng quần áo lót nằm rải rác trên sàn nhà. Tôi sửng sốt, tiếng nức nở lập tức im bặt, cơn xấu hổ đột ngột ập đến như sóng vỗ. Đúng lúc này, Thẩm Tu khẽ ngồi xuống, mắt tôi vô tình nhìn theo anh. Chết rồi, tôi vẫn đang mặc chiếc áo sơ mi đen Thẩm Tu đưa tối qua, đôi chân dài, thon thả lộ ra rõ ràng bên ngoài. Mặt tôi đỏ bừng lên, nhưng dường như sự chú ý của Thẩm Tu không dừng ở đùi tôi. Anh lấy ra từ túi một đôi dép lê mềm mại, nhẹ nhàng nâng chân tôi lên và đi dép cho tôi. Tô Tiểu Mộc, không bao giờ có chuyện, anh không cần em. Không bao giờ, đôi chân tôi ấm áp. Ôi trời, đạo hạnh của tên Sở Khanh này cao quá. Chớp mắt đã 3 ngày trôi qua, kể từ khi tôi dọn vào nhà Thẩm Tu. Suốt thời gian đó, Thẩm Tu gần như luôn ở nhà cùng tôi, không rời nửa bước. Một ngày 3 bữa đầy đủ, anh chăm sóc tôi đến mức tôi phải thừa nhận bản thân cực kỳ thoải mái. Tôi đang sống cuộc sống mà nhiều người mơ ước, ăn uống, ngủ nghỉ, chẳng khác nào một chú gấu trúc. Được nâng niu trong lòng bàn tay, không phải lo bị làm thịt. Thật tuyệt vời, ngoại trừ việc tôi không nhớ nổi chút gì về tình yêu với anh, mọi chuyện khác trong đầu tôi vẫn rõ ràng, ví dụ như công việc. Đúng vậy, trong tiếng hét khàn cổ của sếp, tôi chỉ có 3 ngày nghỉ ốm. 3 ngày trôi qua, Thẩm Tu rất ngoan ngoãn và thành thật. Ngay cả khi gọi điện thoại,
anh cũng luôn nói chuyện trước mặt tôi. Dĩ nhiên cũng có phần vì tôi cố tình dính lấy anh. Lạ lùng thay, đã 3 ngày rồi mà không thấy anh liên lạc với hồ ly tinh nào cả. Tôi không tin nổi rằng hồ ly tinh kia có thể nhịn lâu đến thế. Mỗi ngày tôi đều chờ đợi cô ta đến để chèn ép, nhưng thật tiếc, gió vẫn êm, sóng vẫn lặng, không có gì xảy ra. Tôi rất thắc mắc, em muốn ăn gì nữa không? Thẩm Tu đột nhiên nghiêng người sát lại, khiến tôi giật bắn mình. Tôi nhanh chóng định thần lại, đây là tối cuối cùng trong kỳ nghỉ ốm của tôi. Ngày mai, tôi sẽ phải trở lại làm việc, vì vậy Thẩm Tu đã đưa tôi đi siêu thị để lấp đầy chiếc tủ lạnh trống rỗng. Siêu thị sang trọng, giá cả đắt đỏ đến khủng khiếp. Chưa kể, chiếc xe đẩy mà Thẩm Tu đang đẩy kia đã đầy ắp đồ. Sở Khanh bỏ tiền, đúng ra tôi nên tận dụng cơ hội mà Tiêu Pha thả ga, nhưng phẩm chất cần kiệm từ nhỏ không cho phép tôi làm vậy. Ui, quá rối rắm. Dường như nhận ra sự do dự của tôi, Thẩm Tu cười, nhẹ nhàng nhéo má tôi. Bà xã muốn mua gì thì cứ mua, chồng đây nuôi nổi em. Tôi định mở miệng đáp lại thì đột nhiên choang, âm thanh thủy tinh rơi vỡ vang lên phía trước. Ngẩng đầu nhìn, tôi thấy con bạn thân Kiều Hạ với gương mặt đầy kinh ngạc. Dưới chân cô ấy, một chai rượu vang đỏ đã vỡ nát, dòng rượu đỏ chảy loang khắp sàn, như đang chảy về phía chúng tôi. Người quản lý siêu thị lập tức đến giải quyết. May mắn thay, lúc đó siêu thị không đông người. Kiều Hạ không đủ kiên nhẫn nói nhiều, chỉ ném một tấm thẻ tín dụng ra. Người quản lý vui vẻ cầm lấy, nhanh chóng đi xử lý. Kiều Hạ kéo tôi ra sau lưng cô ấy, dáng vẻ như một con gà mái bảo vệ đàn con. Thẩm Tu, anh định làm gì đây? Vẻ dịu dàng ban nãy của Thẩm Tu biến mất, thay vào đó là vẻ lạnh lùng toát lên từ người anh, dường như muốn nói gì đó nhưng lại ngại vì có sự hiện diện của tôi. Tôi vội vàng kéo tay bạn thân, Hạ, đừng lo lắng. Mấy ngày nay, Thẩm Tu đối xử với tao rất tốt, thật mà. Mày đừng giận, tao sẽ xử lý tốt. Kiều Hạ nghẹn họng, ho sặc sụa. Thẩm Tu nghe tôi nói, khóe miệng khẽ giật, vẻ không vui ban nãy lập tức tan biến. Tô Tiểu Mục, có phải mày đần rồi không? Chật, vạch áo cho người xem lưng thế này, tôi cũng chỉ hơi đần thôi mà. Tôi mở to đôi mắt ướt át, nhìn chăm chú vào bạn thân, cuối cùng cô ấy đành bại trận. Được rồi, chỉ cần mày thấy vui là được, tao còn có việc phải làm. Mẹ kiếp, gã chó kia nhất định đòi uống rượu vang đỏ của siêu thị này. Kiều Hạ bực bội đi lấy chai rượu khác. Tôi biết gần đây cô ấy đang chạy một dự án lớn và cái gã chó kia chính là đối tác của dự án đó. Trước khi đi tính tiền, cô ấy chợt quay lại, ánh mắt kiên định. Nếu anh ta dám bắt nạt mày, mày báo tao. Dù anh ta là ai, tao vẫn dám xắn tay áo lên, đánh cùng mày. Đừng sợ, chị mày ở đây. Tốt quá. Tôi nhìn theo bóng Kiều Hạ rời đi, không để ý đến nụ cười nhếch mép trên mặt Thẩm Tu. Khi quay lại, ánh mắt sâu thẳm của Thẩm Tu chạm vào tôi. Bà xã, em thực sự nghĩ rằng anh đối xử tốt với em sao? Câu hỏi này có vẻ là một mệnh đề chết. Tôi ngẫm nghĩ vài giây, rồi gật đầu. Thẩm Tu như phát điên, đột ngột kéo tôi vào lòng, giọng anh mềm nhẹ như có thể vắt ra nước. Sau này, anh sẽ còn tốt với em hơn, tốt đến mức từng giây từng phút em sẽ luyến tiếc khi phải rời xa anh. Mẹ kiếp, Sở Khanh này đúng là biết ăn nói quá. Tôi vùi đầu vào ngực Thẩm Tu, cố gắng trấn tĩnh trái tim nhỏ đang đập loạn nhịp. Khúc nhạc đệm ở siêu thị, cả tôi lẫn Thẩm Tu đều không để trong lòng. Về đến nhà, Thẩm Tu bắt đầu sắp xếp đồ đã mua. Tôi ngồi trên ghế cao bên cạnh, thoải mái ăn bánh dâu tây ngàn lớp mà anh đã mua cho. Ông xã, táo rửa chưa? Ông xã, lấy sữa chua trong túi cho em khát. Ông xã, tối nay mình ăn gì ha? Tôi sai vặt Thẩm Tu rất vui vẻ, và anh cũng dường như rất hưởng thụ khi được tôi sai vặt, luôn đáp lại với ánh mắt tràn đầy tình ý. Ngay lập tức mất hứng, Sở Khanh này định quay đầu là bờ, cải tà quy chính sao? Đừng có mà mơ, một lần điều giả thì cả đời đều giả thôi. Đây chỉ là màn kịch giả dối. Ngày mai, chúng tôi mỗi người một nơi trở lại làm việc. Đến lúc đó, tên Sở Khanh này thừa cơ sẽ tìm hồ ly tinh, chắc chắn sẽ lộ nguyên hình. Hãy chờ xem. Chương 4, bão tố giữa trời quang. Sáng sớm, sau khi tắm rửa xong, tôi bước ra thì thấy bữa sáng đã được dọn sẵn trên bàn. Cháo kê vàng, còn bốc khói nghi ngút, bánh bao xíu mại, sandwich cắt gọn, cùng với trứng luộc đã bóc vỏ sẵn, tất cả được bày biện tinh tế trên đĩa. Tôi hiểu ngay, Thẩm Tu muốn chiếm lấy dạ dày của tôi. Nham hiểm quá. Tôi hung hăng cắn một miếng trứng luộc, nhất định tôi sẽ không khuất phục. Sau bữa sáng, Thẩm Tu đưa tôi đến tận dưới lầu công ty. Hết giờ anh đến đón em, có việc gì cần, nhớ gọi cho anh nhé. Tôi gật đầu qua loa,
tháo dây an toàn rồi vội vã chạy ra khỏi xe. Mãi đến khi quét thẻ vào tòa nhà, tôi mới thấy xe của Thẩm Tu rời đi. Tiểu Mộc, bạn trai cô đấy à? Đẹp trai quá đi. Một đồng nghiệp thân thiết kéo tay tôi vào văn phòng. Bạn trai? Không phải lâu đâu, rất nhanh sẽ không phải nữa. Công việc dồn lại suốt 3 ngày qua, suýt nữa đè bẹp tôi. Lão đại thỉnh thoảng liếc mắt nhìn tôi, làm tôi chỉ muốn hét lên rằng CMN, băng gạc trên đầu tôi mới vừa được tháo ra đấy. Bận rộn đến giờ nghỉ trưa, tôi mới giải quyết được 1/3 công việc. Nhìn đống bản thảo chất chồng, tôi sống không còn gì luyến tiếc. Nằm gục lên bàn, không còn muốn đi canteen ăn cơm nữa. Tiểu Mộc, cô ổn chứ? Muốn ăn gì để tôi mua giúp? Tôi yếu ớt lắc đầu, không cần đâu, tôi không đói. Mọi người đi ăn đi. Các đồng nghiệp thương cảm nhìn tôi rồi lần lượt rời đi. Đúng lúc đó, điện thoại của Thẩm Tu reo lên. Không hiểu sao vừa nghe giọng anh, cảm giác ấm ức trong lòng tôi bỗng chốc tăng lên gấp bội. Ông xã, chưa đầy 10 phút sau, Thẩm Tu đã có mặt dưới lầu công ty tôi. Khi tôi chạy xuống, anh đang mặc đồ vest, trên tay cầm hộp cơm rất đẹp, đứng tựa vào xe. Ui ui, sao anh lại là Sở Khanh chứ? Thấy tôi đến gần, Thẩm Tu mỉm cười bước tới, nắm tay tôi dắt vào xe. Trong xe, nhiệt độ được điều chỉnh vừa phải, mở hộp cơm ra, mùi thơm lập tức phả vào mặt, làm tôi như được chữa lành ngay lập tức. Thì ra, không phải tôi không muốn ăn cơm, mà là tôi đang muốn một loại cơm khác. Tô Tiểu Mộc, mày đang phiêu, đồ ăn Thẩm Tu mang đến ngon tuyệt. Khi tôi đang ăn, Thẩm Tu bất chợt lên tiếng. Tô Tiểu Mộc, anh thực sự có thể nuôi em. Nếu công việc quá mệt mỏi, em có thể nghỉ ngơi một thời gian. Tôi sặc, khó khăn mãi mới ngừng. Thẩm Tu vỗ lưng tôi đầy ân cần. Nuôi tôi, đùa sao? Hồ ly tinh thứ nhất, rồi sẽ có hồ ly tinh thứ hai. Liệu anh ta có nuôi nổi tất cả không? Có lẽ vẻ mặt châm chọc của tôi quá rõ ràng, Thẩm Tu có phần không vui. Anh giữ cằm tôi, buộc tôi nhìn thẳng vào mắt anh. Tô Tiểu Mộc, anh chỉ nuôi mình em. Sự im lặng như bức tường ngăn giữa tôi và Thẩm Tu. Tôi nhíu mày, sau đó mỉm cười ngọt ngào, trở lại vẻ ngụy trang quen thuộc. Ông xã tuyệt quá, em biết mà, ông xã luôn tốt với em nhất. Nhưng em thực sự thích công việc này, không muốn nghỉ đâu. Thấy tôi làm nũng, Thẩm Tu đành bó tay. Khi gần đến giờ làm, tôi vội mở cửa xe định trở lại văn phòng, nhưng Thẩm Tu lại khóa xe. Anh nhướng mày, giọng điệu đầy ý tứ, chồng tốt như vậy, chẳng phải cục cưng, nên khen thưởng anh một chút sao? Tôi ngẩng ra, nhìn gương mặt điển trai gần ngay trước mắt, tôi định khẽ chạm vào má anh để qua loa, rồi lên văn phòng rửa mặt là xong. Không ngờ, Thẩm Tu đột nhiên ngẩng đầu lên, môi anh thật mềm mại. Khi tôi định rút lui, gáy tôi lại bị một bàn tay to lớn giữ lại. Giữa hơi thở đan xen, anh liên tục thì thầm, Tiểu Mộc Mộc, khiến đầu óc tôi mờ mịt, hoàn toàn mềm nhũn. Sắc đẹp đúng là che mờ trí khôn mà. Sau nụ hôn hôm đó trong xe, Thẩm Tu dường như đã giải tỏa được bản tính vốn dĩ. Không còn vẻ kiềm chế, nhẫn nhịn của những ngày trước, anh bây giờ như biến thành một con người khác. Ví dụ như lúc này, tôi đang đứng bên cửa sổ kính dài, nói chuyện điện thoại với mẹ, không biết từ lúc nào Thẩm Tu đã từ phòng làm việc đi ra. Anh bất ngờ ôm chặt lấy tôi từ phía sau. A, Tiểu Mộc, sao thế con? Tiếng la của tôi làm mẹ giật mình, giọng bà thoáng ngập ngừng, có ý dò xét. Thẩm Tu thì chẳng kiêng nể gì, anh vùi đầu vào cổ tôi, hơi thở nóng rực phả trên da thịt khiến tôi nhột nhạt, ngứa ngáy không chịu nổi. Không có gì ạ, con quên tắt lửa thôi. Một tiếng cười khẽ vang lên sau lưng. Tô Tiểu Mộc, bên cạnh con có ai à? Dạ không có ai cả. Mẹ tôi là giáo viên chủ nhiệm, suốt nhiều năm, bản lĩnh nhạy bén như Sherlock Holmes. Bà im lặng, khiến tôi hoảng hốt. Vừa định lên tiếng giải thích thì Thẩm Tu bất ngờ cắn nhẹ vào cổ tôi. Tôi khẽ kêu lên, Tô Tiểu Mộc, con dám ở chung với người khác, còn học được cách nói dối nữa. Chờ đấy, mẹ với bà lập tức mua vé xe qua đấy ngay. Hù hù, tôi sẽ bị lột da mất thôi. Đúng lúc này, Thẩm Tu nhẹ nhàng nhận lấy điện thoại từ tay tôi. Dì ơi, con là Thẩm Tu đây ạ. Dạ vâng, con và Tiểu Mộc đang sống cùng nhau. Dì yên tâm, con sẽ chăm sóc cô ấy thật tốt. Đến Trung thu, con sẽ đưa Tiểu Mộc về thăm dì và chú ạ. Khi Thẩm Tu trả điện thoại lại cho tôi vẫn còn ngơ ngẩn. Trong trí nhớ của tôi, ba mẹ đâu có biết tôi có bạn trai. Tô Tiểu Mộc, con gái ngoan, làm mẹ bất ngờ quá đấy. Thật không tồi, không ngờ con lại lừa được Thẩm Tu về tay mình. Trong đầu tôi đầy dấu hỏi, mẹ lại nói rất nhiều, toàn là những lời khen ngợi Thẩm Tu không ngớt. Cuối cùng khi cúp điện thoại, tôi quay sang nhìn Thẩm Tu. Giọng điệu của mẹ tôi nghe như thể anh đã rất quen thuộc với bà rồi thì phải.
Thẩm Tu khẽ nhếch môi, bà xã à, em quên rồi sao? Anh đã đến nhà em nhiều lần rồi. Tôi thật sự quên, bắt đầu có điều gì đó không ổn ở đây. Đúng lúc ấy, điện thoại lại vang lên, tưởng mẹ gọi lại, nhưng hóa ra là từ bệnh viện, nhắc tôi đến tái khám vì đã qua 2 tuần. À phải rồi, lần trước tôi bị Thẩm Tu đưa đi, chưa hỏi rõ ràng tình hình thế nào. Tiện thể mai hỏi cho xong. Chương 5, cuộc đối đầu không mong đợi. Thẩm Tu định đi cùng tôi đến bệnh viện, nhưng vừa ra đến cửa thì nhận được điện thoại từ công ty. Có việc gấp cần anh giải quyết, vì vậy chỉ đưa tôi đến cổng bệnh viện rồi lái xe đi. Trước khi rời đi, Thẩm Tu còn dặn dò tôi đủ thứ. Nhìn chiếc xe khuất dần khỏi tầm mắt, tôi hơi ngẩn ngơ. Hơn nửa tháng qua, hồ ly tinh kia không hề có động tĩnh gì. Vị trí, chính cung của tôi vẫn vững vàng. Vì thế, tôi gần như đã chìm đắm trong sự bình yên tạm thời mà quên mất mọi chuyện. Tôi quyết định, sau khi tái khám xong, sẽ chủ động ra tay. Kết quả kiểm tra xong xuôi, tôi cầm sắp tài liệu đi đến văn phòng trưởng khoa. Hóa ra tình trạng của tôi gọi là mất trí nhớ ngắn hạn. Hôm đó tôi bị kích thích mạnh, lại bị va chạm vào đầu, nên mới dẫn đến tình trạng này. Nghe bác sĩ giải thích, đầu óc tôi bỗng trống rỗng. Thảo nào hôm đó, Thẩm Tu lại vui vẻ như thế. Hóa ra anh ta đoán được rằng tôi đã quên đi mọi chuyện khốn nạn mà anh ta từng làm với tôi. Tôi hỏi thêm vài câu về tình trạng của mình, bao lâu thì sẽ hồi phục. Trưởng khoa nói không cần vội, đến thời điểm nào đó trí nhớ sẽ tự nhiên quay lại. Còn tình trạng hiện tại cũng không ảnh hưởng gì đến sinh hoạt của tôi. Cũng đúng, ra khỏi văn phòng trưởng khoa, tôi bất ngờ bị một cô gái nhỏ chặn lại. Giọng điệu của cô ta rất tệ. Chị Tô, thật trùng hợp quá, chị cũng đến bệnh viện à? Là đến khám tâm lý sao? Tôi cau mày, tìm kiếm trong đầu, nhưng không thể nhớ ra đã gặp cô ta ở đâu. Tuy nhiên, ánh mắt đắc ý và vẻ khoe khoang của cô ta khiến tôi lập tức đoán ra. Chết tiệt, hồ ly tinh này, đây chắc chắn không phải là trùng hợp. Tôi lạnh lùng hừ một tiếng, đừng gọi bừa. Tôi không quen cô, chị Tô, xin lỗi chị. Em biết là lỗi của em, nhưng chuyện tình cảm không thể miễn cưỡng. Anh ấy đã không còn yêu chị nữa, anh ấy yêu em. Không cần phải xin lỗi tôi, nếu không có cô, tôi cũng sẽ không biết mình đã ở bên cạnh một thứ rác rưởi như vậy. Thật ra, tôi phải cảm ơn cô, thời buổi này tìm được người tình nguyện, làm trạm thu gom rác cũng không nhiều đâu. Chị, đọc nhiều bản thảo đến vậy, tôi chẳng sợ bị con nhãi trà xanh này khiêu khích. Mẹ kiếp, thì ra Sở Khanh khốn kiếp lại thích loại trà xanh bé bỏng này, suốt ngày gọi anh ơi, anh à. Tôi lạnh nhạt nói tiếp, xin lỗi, tôi bận, không có thời gian nói nhảm với cô. Đang định rời đi, cô ta lại nắm lấy tay tôi. Chị Tô, em thật sự xin lỗi, nếu chị cảm thấy hôm đó ở khách sạn đánh chưa đã tay, thì bây giờ có thể đánh tiếp, em tuyệt đối không đánh trả. Nhưng xin chị, đừng gây phiền phức cho anh ấy nữa, được không? Bị điên à? Tôi gạt tay cô ta ra, vừa định lên tiếng thì một lực mạnh đẩy tôi sang một bên. Tô Tiểu Mộc, cô độc ác quá đấy. Cô có biết Nhan Nhan đang mang thai không? Nếu có chuyện gì xảy ra với em ấy, cô có chịu trách nhiệm nổi không? Lại một tên điên nữa. Tôi nhìn thẳng vào gã đàn ông xa lạ trước mặt, giọng lạnh băng, nếu cô ta đang mang thai thì chăm sóc cho tốt. Đừng thả ra ngoài mà cắn người. Khoan đã, mang thai, trà xanh mang thai với Sở Khanh. Một tiếng sét giữa trời quang đánh thẳng vào đầu tôi. Mọi thứ trước mắt tối sầm lại, nhưng rồi một bàn tay to lớn đỡ lấy eo tôi, kéo tôi vào lòng. Mùi hương quen thuộc của Thẩm Tu xộc vào mũi, khiến mắt tôi đỏ hoe. Tôi gần như lập tức tránh ra, nhưng lại bị Thẩm Tu giữ chặt. Tôi đã nói, đừng xuất hiện trước mặt cô ấy. Các người thật sự nghĩ rằng cô ấy là Tô Tiểu Mộc, thì các người muốn bắt nạt thế nào cũng được sao? Giọng của Thẩm Tu lạnh lẽo như băng, dù không ngẩng đầu lên, tôi vẫn cảm nhận được trong lời nói của anh sự u ám đầy chết chóc. Chương 5, vòng xoáy tình yêu. Trà xanh im lặng, nhưng người đàn ông lạ kia run rẩy như gom hết can đảm, nói, do cô ấy ra tay với Nhan Nhan trước. Nhan Nhan đang mang con của tôi, nên tôi mới. Cút, Thẩm Tu quát lớn, tiếng bước chân hỗn loạn vang lên và thế giới trở lại yên tĩnh. Úi chà, Sở Khanh bị cắm sừng rồi. Hóa ra, đứa con của Trà xanh không phải của Thẩm Tu, mà là của người đàn ông kia. Chật, đúng là quả báo nhãn tiền, cắm sừng người khác rồi lại bị người khác cắm sừng. Đây chắc là vòng tuần hoàn nhân quả nhỉ. Tôi sâu tính bật cười thành tiếng trong vòng tay Thẩm Tu. Thẩm Tu giữ vai tôi, nhìn chăm chú với vẻ thận trọng, giọng anh đầy dịu dàng, bà xã. Tôi không cười nổi nữa, dù cho anh vừa bị cắm sừng, dù cho anh đã.
anh hùng cứu mỹ nhân, thì sự thật về việc anh ngoại tình vẫn không thể xóa bỏ. Suốt quãng đường về nhà, tôi im lặng, đầu óc tôi cứ như lơ mơ, sau cú xô đẩy của người đàn ông kia, những ký ức vụn vặt chồng chéo lên nhau, nhưng tôi không thể ghép nối được tất cả. Thấy tôi khác thường, Thẩm Tu ngừng xe bên đường, lo lắng nắm tay tôi, "Tiểu Mục, em khó chịu ở đâu không? Bây giờ anh đưa em đến bệnh viện nhé." Trong trí nhớ lờ mờ của tôi, hình như có một ai đó từng gọi tôi là Tiểu Mục bằng giọng non nớt hơn. Tôi ngẩng đầu nhìn Thẩm Tu, ánh mắt Thẩm Tu thoáng qua sự kinh ngạc, đầy căng thẳng. Em nhớ ra rồi." "À, sao căng thẳng thế? Chắc chắn Trà Xanh bé nhỏ thường gọi anh như vậy." Tôi thở dài, giọng nhõng nhẽo, "Anh ơi, chúng ta về nhà đi, em đau đầu quá." Thẩm Tu sững sờ một lát rồi lấy lại bình tĩnh, "Được, anh đưa em về nhà." Sời, không thể gọi ra miệng. Từ bệnh viện về, quan hệ giữa tôi và Thẩm Tu trở nên lạ lùng. Mọi thứ xoay quanh một vòng luẩn quẩn đầy mâu thuẫn. Rất nhiều lần, tôi muốn gọi điện cho bạn thân để hỏi nên làm gì, nhưng điện thoại của cô ấy lúc nào cũng không liên lạc được. Kỳ lạ, đã nửa đêm, cô ấy lại nhắn tin hỏi tôi, có chuyện gì không? Tôi đành đáp lại rằng, không có gì. Hai, bạn thân dạo này có vẻ rất bận, đến mức không có cả thời gian nhận điện thoại. Cứ thế, tôi và Thẩm Tu tiếp tục sống trong mối quan hệ kỳ lạ. Anh không làm gì quá đáng, chỉ thường xuyên ôm hôn tôi. Còn tôi, luôn giữ vẻ thờ ơ, lạnh nhạt. Mỗi lần như vậy, Thẩm Tu sẽ ghé vào tai tôi, thì thầm rằng tôi là đồ vô lương tâm. Thời gian trôi nhanh, 1 tháng nữa lại qua đi. Tôi bắt đầu nghĩ đến việc dọn ra khỏi nhà Thẩm Tu. Sự xa hoa ở đây dễ khiến người ta sa ngã, còn chiêu trò của Thẩm Tu thì quá thâm sâu. Tôi sợ mình đang dần bị anh lung lạc. Hơn nữa, căn hộ nhỏ của tôi chắc đã ngập bụi bặm. Vậy nên, hôm nay, nhân lúc tan làm sớm, tôi quyết định tự mình đến căn hộ để dọn dẹp. Không ngờ, dưới lầu chung cư, tôi lại gặp người đàn ông lạ mặt từng đẩy tôi ở bệnh viện. Thật trùng hợp, tôi cúi đầu giả vờ không biết, định vòng qua anh ta mà đi. "Tiểu Mục", giọng nói này nghe quen thuộc quá. Mẹ kiếp, đen đủi thật. Trà Xanh đã đến tìm tôi thì thôi, giờ đến cả người tình của cô ta cũng tìm đến. Đúng là một đám điên. "Tiểu Mục, anh biết lỗi rồi. Anh bị ma xui quỷ khiến, nên mới dây dưa với ả hồ ly tinh kia. Cô ta không mang thai, cô ta lừa anh thôi. Trước giờ cô ta chỉ để ý căn nhà mẹ anh mua. Bây giờ anh mới nhận ra, người con gái anh thật lòng yêu thương là em. Tiểu Mục, anh xin em tha thứ cho anh, được không? Chúng ta sẽ quay lại như trước kia. Anh biết em không thích bị đụng chạm, nên sau này em không cho phép. Anh tuyệt đối sẽ không chạm vào em." Anh có bệnh à? Tôi không quen anh, nếu còn quấy rầy, tôi sẽ gọi bảo vệ. Tôi sợ hãi, định đi lên lầu, nhưng người đàn ông đó kéo tay tôi lại. "Tiểu Mục, anh yêu em thật lòng, anh không thể mất em được." Tôi bật cười lạnh lẽo, một kẻ không kiểm soát được nửa thân dưới như anh mà dám nói tiếng yêu. Chữ đó từ miệng anh nói ra chỉ khiến người khác ghê tởm thôi. Cô, anh ta tức giận. "Tô Tiểu Mục, cô không thấy xấu hổ khi nói vậy à? Chúng ta ở bên nhau hơn 1 năm, cô thậm chí còn không cho tôi nắm tay. Tôi đâu phải hòa thượng, với cái tính tẻ nhạt của cô, ngoài tôi ra, còn ai muốn ở bên cô nữa?" Những mảnh ký ức rời rạc, trong đầu tôi đột nhiên kết nối lại, rõ ràng dần theo từng lời nói của anh ta. Tôi nhớ ra rồi, người đàn ông này chính là tên khốn từng cắm sừng tôi. "Tô Tiểu Mục, cô nghĩ mình leo lên được Thẩm Tu thì có chỗ dựa à? Đừng mơ, anh ta chỉ đang chơi đùa với cô thôi. Thẩm Tu là đối thủ một mất một còn của cô, sao có thể thật sự thích cô được?" Quá nhiều hình ảnh trong quá khứ hiện lên, từng mảnh ghép dần lấp đầy trí nhớ của tôi. Thẩm Tu, đối thủ một mất một còn, cả người tôi như bị tê dại. Người đàn ông kia còn định kéo tôi vào lòng thì đúng lúc bảo vệ tuần tra đến gần. Tôi lập tức hét lớn, "Cứu tôi với, dê sồm!" Tên khốn đó kinh ngạc, toan bỏ chạy, nhưng bảo vệ đã kịp tóm gọn anh ta. Chúng tôi cùng vào đồn cảnh sát, tên điều cáng kia vẫn hùng hổ, nhưng tôi không nói một lời, tỏ ra mình là người bị hại hoàn toàn. Bạn thân tôi đến, và phía sau cô ấy là một người đàn ông nho nhã. "Trời đất, sao lại thế này? Sao mày lại dây vào tên khốn này? Thẩm Tu đâu? Anh ta là đồ trang trí à? Sao để mày ở đây một mình?" Tôi quá mệt mỏi, chẳng muốn trả lời. Người đàn ông đi sau cô ấy trầm ngâm, ngăn lại cơn lầu bầu liên hồi của bạn tôi. Mọi chuyện sau đó đều được người đàn ông đó xử lý. Khi tôi và bạn thân ra khỏi đồn cảnh sát, gã khốn kia vẫn còn ngồi xổm trong đó. "Tiểu Mục, mày sao vậy? Từ nãy giờ không nói tiếng nào. Đệt, có phải tên chết tiệt Thẩm Tu bắt nạt mày nữa không?"
Mũi tôi cay xè, tôi nhào vào ôm lấy bạn mình. Hù hù, hả, tao nhớ ra hết rồi. Tên khốn Thẩm Tu, thừa nước đục thả câu, chắc chắn anh ta đang trả thù tao. Hù hù, bạn thân tôi đứng đơ ra. Chưa kịp khóc xong, tôi lại bị kéo mạnh ra khỏi vòng tay cô ấy. Mùi hương quen thuộc của Thẩm Tu tràn vào mũi, nước mắt tôi chảy dữ dội hơn. Bạn tôi thấy thế liền sắn tay áo, định xông tới, nhưng người đàn ông bên cạnh đã kịp ngăn cô lại. Thẩm Dục, mau đưa người phụ nữ của anh đi đi. Tôi và bạn thân ngơ ngác nhìn nhau. Thẩm Tu, Thẩm Dục, mẹ kiếp, bạn thân tôi hùng hổ thế mà bị người đàn ông tên Thẩm Dục kia bế lên rồi. Trời đã tối rồi, vật vã suốt cả ngày dài. Thẩm Tu không nói một lời, chỉ lẳng lặng dẫn tôi vào xe. Tôi cố vùng ra vài lần nhưng không thành. Thật là tôi còn chưa ăn tối, sức đâu mà chống lại anh. Đứng trước cửa nhà, tôi không muốn vào. Tô Tiểu Mộc, anh không ngại bế em vào đâu. Thấy chưa, lộ nguyên hình rồi. Bước vào nhà, tôi phát hiện Thẩm Tu đang làm sủi cảo. Xí, tôi bị kéo đến ngồi trên ghế cao, cạnh bàn nấu ăn. Bị bắt nhìn anh tiếp tục gói và nấu sủi cảo. Mùi hương tỏa ra thơm nức mũi. Hương vị này giống hệt sủi cảo mẹ tôi làm mỗi khi đến sinh nhật. Sinh nhật tôi ngơ ngác, nhìn chén sủi cảo bốc khói nghi ngút đã đặt trước mặt mình. Tiểu Mộc Mộc, sinh nhật vui vẻ. Nhìn Thẩm Tu trước mặt, tôi ngẩn người. Tôi và Thẩm Tu có thể xem như thanh mai trúc mã. Hồi nhỏ, hai gia đình sống cùng một khu nhà. Quan hệ của chúng tôi vốn rất tốt, nhưng tôi có một người bà nội luôn trọng nam khinh nữ. Khi còn nhỏ, Thẩm Tu đã là đứa trẻ ưu tú, đẹp trai hơn các bạn cùng lứa. Tất cả mọi người trong khu đều thích anh, đặc biệt là bà nội tôi. Bà cực kỳ quý Thẩm Tu, thậm chí còn vượt xa tình cảm dành cho đứa cháu gái ruột là tôi. Cảm giác bất công đó khiến tôi oán hận Thẩm Tu. Nhưng tôi đã quên mất rằng mỗi lần khiến tôi giận đỏ bừng mặt, Thẩm Tu lại mang đồ ăn yêu thích của anh đến cho tôi, nói: Tiểu Mộc Mộc, cho em nè. Tiểu Mộc Mộc, sủi cảo sắp nguội rồi. Nhìn Thẩm Tu qua làn khói bốc lên, những cảm xúc không thể gọi tên đang dâng trào trong lòng tôi. Tôi cúi đầu, gắp một miếng sủi cảo, cắn một miếng. Vị này giống y như món mẹ tôi từng làm. Thẩm Tu mỉm cười, vuốt nhẹ trán tôi, rồi lấy từ tủ lạnh ra một chiếc bánh kem nhỏ xinh, cắm nến lên và đặt trước mặt tôi. Chúc Tiểu Mộc Mộc của anh luôn hạnh phúc. Nhìn gương mặt thân thiết của Thẩm Tu, tôi bỗng nghẹn ngào. Anh có rất nhiều điều muốn nói, nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Thẩm Tu cúi người, chạm nhẹ trán vào tôi. Ánh mắt anh lấp lánh như ngân hà. Sinh nhật Tiểu Mộc Mộc, em có thể cho anh mượn một điều ước không? Sắc đẹp đúng là mê hoặc lòng người. Thế mà tôi lại gật đầu đồng ý. Thẩm Tu cười, nụ cười dịu dàng, tràn đầy tình cảm. Anh hy vọng danh xưng chồng yêu mà Tiểu Mộc Mộc gọi sẽ thành sự thật. Quá đáng. Tôi định phản đối, nhưng ngay giây tiếp theo, Thẩm Tu đã ôm lấy mặt tôi và đôi môi anh áp xuống. Mãi đến khi tôi sắp nghẹt thở, anh mới chịu buông ra. Tiểu Mộc Mộc, anh thích em từ lâu rồi. Chúng ta ở bên nhau đi. Chắc chắn là Thẩm Tu có phép thuật. Nếu không, sao tôi lại gật đầu đồng ý chứ? Ban đầu, Thẩm Tu nói Trung Thu sẽ đưa tôi về ra mắt ba mẹ. Nhưng ngay ngày hôm sau, có lẽ sợ tôi đổi ý, anh lôi thẳng tôi ra khỏi chăn. Khi tôi tỉnh táo lại, chúng tôi đã đứng trước cửa nhà mình. Chuyện gì thế này? Không chỉ có ba mẹ tôi, mà còn có cả ba mẹ Thẩm Tu. Dường như họ đã trò chuyện với nhau từ lâu. Vừa thấy chúng tôi về, ba mẹ tôi đã nhét ngay sổ hộ khẩu vào tay Thẩm Tu. Sau này, Tiểu Mộc giao cho con. Ba tôi nhìn Thẩm Tu với vẻ hài lòng, như đã hoàn thành xong một nghi lễ quan trọng. Thẩm Tu nhanh nhẹn, lễ phép đáp: Dạ, ba mẹ. 4 tiếng đáp đồng thanh vang lên. Ra khỏi cục dân chính, tôi vẫn chưa hoàn toàn định thần. Chỉ thấy Thẩm Tu cẩn thận cầm 2 cuốn sổ đỏ, hết đọc lại sờ, rồi cất vào túi. Cho em xem với. Thẩm Tu lắc đầu: Bà xã, sau này giấy hôn thú anh sẽ bảo quản. Thẩm Tu vừa dứt lời, một nụ hôn nồng nhiệt đã rơi xuống. Kêu sai rồi, phải bị phạt. Nhưng mà em là vợ anh, nên anh cho em cơ hội sửa lại. Ôi cái định mệnh. Thẩm Tu nheo mắt, cúi đầu chuẩn bị hôn tiếp. Tôi đỏ mặt, vội vàng gọi: Ông xã. Lại một nụ hôn nữa, còn dài hơn trước. Vẫn sai rồi. Hơ hơ, tự tạo nghiệp, tự nuốt lấy. Tôi hít sâu một hơi: Chồng yêu, bà xã giỏi quá, thưởng cho em một cái. Thẩm Tu, đúng là tên khốn mà. Toàn Văn Hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, từ kẻ thù thành người yêu. Tác giả Trần Trần. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.